Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, mặc cho Chu Nhất Tiên can ngăn, Tiểu Hoàn vẫn quyết định cứu sống dã cẩu bằng mọi cách. Giữa đêm đen, âm khí đại thịnh, nàng bắt đầu thi triển pháp thuật. Đầu tiên, Tiểu Hoàn rạch một vết trên cổ tay mình, sau đó dùng chính tinh huyết của bản thân đi quanh thi thể dã cẩu, vẽ nên một đồ án huyết trận quái dị. Ngay lập tức, cả khu rừng vang lên tiếng quỷ khóc, âm phong gào thét, vô số oan hồn bị thu hút bởi huyết trận. Cách đó không xa, một hắc y nhân trong bóng tối không khỏi chấn động, y nhận ra pháp trận này có nhiều điểm tương đồng với trận pháp mà đại vu sư năm xưa dùng để cứu Bích Giao. Lúc này, Tiểu Hoàn bất ngờ ngồi xuống, nàng nhắm mắt, hai tay kết ấn, bắt đầu hành trình tìm kiếm linh hồn của dã cẩu giữa biển oan hồn vô tận. Ở xung quanh, vô số quỷ khí không ngừng tấn công, muốn xâm chiếm tâm trí nàng. Sau một hồi tìm kiếm, sắc mặt Tiểu Hoàn ngày càng trắng bệch, hắc khí bao trùm, cơ thể nàng run lên bần bật, tinh huyết bắt đầu rỉ ra từ khóe miệng. Đúng vào thời khắc sinh tử, khi Tiểu Hoàn đã tìm thấy hồn phách của dã cẩu và chuẩn bị hoàn tất pháp thuật, toàn bộ quỷ hồn trong khu rừng đồng loạt nổi cơn lôi đình, chúng kết thành một cái lồng hắc khí khổng lồ chụp xuống, quyết không cho nàng thành công. Nhìn thấy Tiểu Hoàn sắp bị ngọc đá đều nát, Chu Nhất Tiên định liều mạng xông vào, nhưng không ngờ đúng lúc này, hắc y nhân từ trong bóng tối lao ra như một tia chớp. Y nhanh chóng cắm những vật thể màu đen kỳ lạ xung quanh pháp trận. Ngay lập tức, huyết trận bùng lên một vầng hồng quang, đẩy lùi tất cả oan hồn đang tấn công. Được giải vây một cách bất ngờ, Tiểu Hoàn dùng hết sức lực cuối cùng nắm lấy tay của dã cẩu đạo nhân để hoàn thành nghi thức. Một luồng sáng bạo liệt từ tay nàng mau chóng chuyển vào cơ thể dã cẩu. Sau một loáng lóe lên rồi vụt tắt, dã cẩu đạo nhân bắt đầu thở ra một cách chậm rãi. Kỳ tích đã xảy ra, nhưng cái giá phải trả là quá lớn. Ngay khi thấy dã cẩu có dấu hiệu của sự sống, Tiểu Hoàn lập tức kiệt sức, chớp mắt tối sầm rồi ngã lăn ra đất bất tỉnh. Sau khi Tiểu Hoàn ngất đi, dã cẩu đạo nhân đã sống lại nhưng vẫn rất yếu. Chu Nhất Tiên lúc này vô cùng cảnh giác với hắc y nhân bí ẩn. Ông nhận ra đối phương chính là Quỷ Tiên Sinh lần trước suýt lấy mạng bọn họ. Cũng trong lúc này, ở một nơi khác, sau khi nhận nhiệm vụ từ Quỷ Vương Tông, Quỷ Lệ đã một mình tiến vào Nam Cương. Đây là nơi khởi nguồn của đại nạn thú thần và cũng là nơi chịu sự tàn phá khủng khiếp nhất. Khác với Trung Thổ vẫn còn le lói sức sống, vừa đặt chân đến Nam Cương, Quỷ Lệ đã nhìn thấy nơi đây hoang tàn đến mức 10 nhà đến 9 nhà tan nát. Những thị trấn, thôn làng, sầm uất khi xưa giờ chỉ còn là đống đổ nát. Cho đến hiện tại, dù thú thần đã bại vong, vô số tiểu yêu còn sót lại vẫn đang hoành hành, quấy nhiễu những người may mắn sống sót. Đồng thời, rất nhiều đệ tử chính đạo từ các phái lớn như Thanh Vân Môn và Phần Hương Cốc cũng đã đổ về đây để truy lùng tung tích thú thần. Chính vì thế mà giờ đây, cục diện ở Nam Cương vô cùng phức tạp. Giữa khung cảnh ảm đạm đó, Quỷ Lệ không vội vàng đi tìm thú thần. Hắn có một mục tiêu quan trọng hơn cần hoàn thành trước. Điểm đến đầu tiên của Quỷ Lệ là Thất Lý Đồng của Miêu tộc. Mục đích của hắn không phải để truy sát mà là để viếng tế và tạ ơn vong linh đại vu sư, vị trưởng bối đã hy sinh tính mạng trong nỗ lực cứu chữa cho Bích Giao. Có thể thấy, dù đã trở thành huyết công tử lạnh lùng sát phạt, nhưng sâu trong lòng Quỷ Lệ vẫn là một người trọng ân nghĩa, đúng không các bạn? Khi đến nơi, Thất Lý Đồng cũng chỉ còn là một đống hoang phế. Những người Miêu còn sống sót nhìn hắn với ánh mắt đầy cảnh giác và sợ hãi. Hắn bị hai chiến binh Miêu tộc trẻ tuổi chặn lại, nhưng may mắn có một vị vu sư nhận ra và mời hắn lên tế đàn trên núi. Trong sơn động tế thần, một thanh niên khoảng 30 tuổi khoác y phục vu sư đã đứng ra đón tiếp Quỷ Lệ. Ánh mắt của người này không giống những người Miêu khác, vẫn còn ánh lên ngọn lửa nhiệt tình. Thì ra, thiếu niên trẻ tuổi này chính là đại vu sư kế nhiệm của Miêu tộc. Trò chuyện một hồi, thiếu niên kia liền lấy ra chiếc hộp gỗ chứa tro cốt của đại vu sư tiền nhiệm từ miệng tượng cẩu thần. Ngay khi nhìn thấy, Quỷ Lệ đã thành kính cúi người hành lễ. Sau khi hoàn thành lễ bái, Quỷ Lệ và vị đại vu sư trẻ tuổi liền ngồi bên đống lửa tâm sự. Khi Quỷ Lệ nói ra ý định truy đuổi thần thú, đại vu sư trẻ tuổi trầm ngâm một lát thì quyết định cung cấp cho hắn những manh mối cực kỳ quan trọng từ truyền thuyết cổ xưa của vu tộc. Tương truyền rằng, cội nguồn sinh mệnh của thú thần gắn liền với 5 món thần khí của các tộc người Nam Cương đang ở trên người hắn. Muốn trấn áp thú thần, phải đoạt lại được 5 món thần khí này để khiến hắn chìm vào giấc ngủ say. Năm xưa, Vu Nữ Nương Nương đã dùng một kỳ trận của vu tộc là Bát Hung Huyền Hỏa trận pháp để giam cầm thú thần trong trấn ma cổ động. Vị trí hang động nằm sâu trong dãy Thập Vạn Đại Sơn. Truyền thuyết kể rằng chính Vu Nữ Nương Nương cũng đã hóa thành tượng đá, mặt quay về cổ động để canh giữ. Nếu tìm thấy bức tượng này, rất có thể sẽ dò ra tung tích của thú thần. Nghe đến hai chữ Bát Hung Huyền Hỏa trận pháp, trong đầu Quỷ Lệ lập tức hiện lên một bóng hình. Hắn nhớ lại, Tiểu Bạch đã từng bị chính trận pháp này giam cầm hàng trăm năm trong Huyền Hỏa đàn của Phần Hương Cốc. Và khi nàng rời đi, mục đích của nàng cũng là để tìm hiểu bí mật của trận pháp này. Sâu chuỗi mọi việc, Quỷ Lệ đưa ra phán đoán, muốn tìm hiểu về trận pháp phải đến Phần Hương Cốc, muốn tìm tung tích của Tiểu Bạch, rất có thể nàng cũng đã đến Phần Hương Cốc. Do đó, hắn lập tức cáo từ vị đại vu sư trẻ tuổi, không đi thẳng đến Thập Vạn Đại Sơn mà chuyển hướng, nhắm thẳng Phần Hương Cốc mà tiến tới. Đến đây thì cũng hết tập 80 Chu Tiên 3D. Nếu thấy hay, hãy ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để cập nhật sớm nhất tập tiếp theo các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!